cứ đóng vào đấy trước xong bắt đầu đỡ cho. Cứ đóng vào đấy trước rồi bắt đầu dịch. Đóng ghi một đầu xong bắt đầu dịch để trồng ngắm sau. Rồi bắt đầu đi ra giữa đi. Rồi bắt đầu chúng ta trồng ngắm ra nào. Cao lên tí. Rồi. Chỗ đấy cũng tính ra hơi thấp vào, lui vào giữa trước đã. Lui vào bên tay trái trước đã, đừng ra giữa vội, nó cong. Cứ hòm hòm thôi. Rồi. Đấy tầm ý đi. Tầm ý đi. Cao lên tí, thấp, thấp quá.